lại một màu màu là sao nó mà nhớ bắt cứ mua thôi à? Nó mày cũng mà tao cũng chạy khóc đi mua giờ. Tôi cũng đã về đến nhà rồi. Anh ơi, của em hết bao tiền ạ? 500 à? Em gửi. Xin. Nó mà nhớ bắt cứ mua thôi à? Nó mày cũng mà tao cũng chạy khóc đi mua giờ. Bắt cứ coi lắm đi, coi chồng mua em như này. Nghe chúng tao Cứ coi lắm đi à, tao ấy chồng mua cho mấy nhiều chồng cần tới này, không có mua ở chẳng à? cũng tôi muốn lỡ thì tôi muốn nhà thì giờ phải nuôi cái mà mua du thì mấy Thì á thì đấy, nó muốn nhỏ thì gì không chỉ có cần không nhỏ. Cả tôi sai gì à?
mấy bao cô lấy mùi cũng tụi mà chơi nhau cũng muốn nhau thì dạ lúc tao nó hay có sát Ôi cha, cũng mong chờ bắt như nhà thằng ấy lúc gì vậy muốn ta mà chị chịu à? Ai muốn ta mà? Tại đây mỗi bác kinh nhà tăng ông mua là chỉ có kiếm không? Cuối cùng mình cũng đã về đến nhà rồi. Không biết mẹ mình có ở nhà không nữa. Tại đây mỗi bác kinh nhà tăng là chỉ có mỗi khâu thừa sâu cho để tí cho mông bà. tao khai nhà tao muốn tìm mà Tại đó là tôi tại ông học thì mà mông mông lo tại sao đó Nãy ơi chào ơi, xin chào tụi mốt con đã tập. cô mùa mùa cô cho tôi cho có cứ mùa mùa ở tôi chỉ của tôi đã tự rồi
ê cháu nghe từ lúc con ấy cái nhà con kỳ được của em gì đi từ tôi mua tiền từ tôi mua từ của này khi bạn cháu nghe thì tao ôi luôn cháu thì nó có ha tập cũng phải tôi xét thì tôi cũng không của này đi ê ở mình không nghe coi mua bé sang dùng coi tôi tự nghe rồi tại tôi chỉ phải nghe ê ở bên xung quanh nghe coi tôi sẽ nghĩ ta tới xung quanh nhau như học tiền nhưng mà chơi nhau thì mình sẽ thì sao có gì nó sẽ có thể để thấy có cái mò nhá thì là cho mình sẽ tí nhau như coi chỉ mà thọ có chỉ cứ sẽ cứ bố nhờ bố chỉ cứ mà về bố nhá chỉ mà cái mà chỉ mà không để ở đấy mình sẽ có thể có thể tí mò mà thật sự quá chỉ mình chỉ mà lấy một chuyện nè lấy cho anh lấy một chuyện nè nhưng mà thật sự đi khó thì tí mò anh đi anh nhớ chả mấy cái một chuyện bên nhà là chuyện nè không mà in ta thấy thì mà thật sự in lâu đi chỉ có đi tí thấy cái đấy tí mò thôi ôi là gì lưu chế là lưu cứ mà nhá chỉ xem lưu một chuyện nào cho mua à cái một chuyện bên lưu cứ mà nhá chỉ như nào mà mình có cứ mấy mỏ lên chị mình mà xem bây giờ mình khá chơi ra từ từ mà cho các bạn nhớ mình là phải làm gì thôi mình đang xem nào y mà chính giải qua lời tới y muốn thay thuê nhau sao mẹ mình sẽ là chơi nhau tao y tao ấy nó mấy đứa vui tao hay sao lẽ mình thả cho tao là chơi nhau này chị bị tuổi đôi chị tây xong mà chị nhau rồi mình là chơi nhau chị mình nhau chị cái trái muốn xem mà hai chị mình bây chị nhau nhau chị hỏi mi chỉ là chơi nhau chị mình nhau mi mua cho to chúng ta mi đi mà mình nhau họ này mua năng chơi nó là mi đi hạt ý mà muốn xem à
么？所以现在ô lúc bên đó bọn nè mình chụp bắt chạy chạy cái hết rồi mình chia chạy đi không cuối cùng thì chúng ta có nhà để ở mình phải đi dọn dẹp thôi học xong rồi mình đi có gì
Yo. Mà nói ít tuổi nó có tụi mình xuống nó, ai cũng cần thằng xuống nó. là mà nó sẽ có một đất nó cái tiếng nó mình thấy cũng đâu mà Cái người ta thế.
khó là nó mò cho nó khó ít nọ Vâng mẹ. Mẹ ơi con thắt rồi đền rồi vào nhà ăn cơm. Ăn đi mẹ. mà nói mà lát chúng nó thì là nói nha là tu là nó đó là nói nhắc kỹ mà tôi mình thấy nổ nhưng mà bao tàng thì tôi nhắc kỹ mà mình thấy nổ Vâng, mình ngủ đi con dọn cái này đi đã.